Ang ganda ng flowers. Yay! Doon ang frog. Ang fish. Super ganda nito. Ano ba to? Ang ganda nitong yellow. Yellow ba yun? Ay, oo. Ay, purple pala. Hindi ko alam yun. Này đẹp không? Cái tuyết mai này. Đây, sao hướng này chị Thảo? Ayan, cute. Ah, may mga pangalan pala. Pero super ganda na ito. Oh my God. Gusto ko to. Ang ganda-ganda. Gusto ko yan. Yan ang kiat-kiat. Citrus pala. Ang pangalan niya citrus. O, diba? Ayan. Cái này chị làm sao mà quay không ổn. Chỉ được mỗi một keo thôi. Yung isda, oh. May dalawang marites. Vietnamese sila. Parang napagod yung orchids, oh. Nalupay-pay na siya. Siguro sa init. Đây. Nó chỉ cái này xong nó dừng này em này. Thế chị quay ở chỗ nào? Đấy, như quay ở đây. Chị phải quay bằng cái kia phát trực tiếp là chị quay gì? Không, quay video thôi chứ chị không phát trực Quay tiếp. video là chị quay bằng cái chỗ nào cũng được. Đây nhá, video đây. Đấy là chị biết là chị quay ví dụ hay như thế. Đây. Chị cũng quay hết lượt đây này. Tao hồ quay chứ không? Ah, ano pala to? Ano ba to? Chị một tí là nó dừng đây này. Yung... Chế là 30 phút này. Ah, Golden Christ pala ang pangalan niyan. Akala ko Lucky Tree. Golden Christ pala. Rosa. Rosa. Si Rosa. Ito ba yan? Ano ba to? Kalachoche. Yellow kalachoche. Parang na-stress yung kalachoche sa init. Nalaglag. Ano tong pula? Salvia is... Ano ba yun? Salvia lang. Ito, ano ba to? Ang ganda ng yellow. Ang ganda ng horse. Hindi pa siya bumuka. Yung peach blossom. Hindi pa siya bumubuka. Ibang variety ng orchids. Ang ganda. Ang ganda. Yan. Gold para sa prosperity daw. Ah, diba? Ganda ng explanation. Pati langaw, nakikikain na ng flower santan. Ang cute naman ng santan. Kaliit. Bougainvillea. Ang cute. Pulang bougainvillea. Tapos pag iikot mo dito, iba pala yung pangalan nito. Parang na-stress ito. Này, cái này đẹp này. Cái hơn một phút rồi đấy. Đây là có được không? Thế em bấm vào chỗ nào mà sao để Thì yêu thấy sân hoa sạch. đấy, này có được đâu đấy nó nãy thế nó lại tiền. Đi như đầu của chị Ayan đây. na, nagalit na yung security. Bawal naman kasi dito mag-bike. Ang mga matitigas ang mukha. Kagaya ng pagmumukha nila. Bibi Horsey, hello.
Ayan, yellow na variety. Ito naman pink na variety. Ganda ng bougainvillea. Ano ba to? Parang marami din to sa Pilipinas. Nasa may tabing dagat. Tabing dagat, tabing ilog. Ito ano to? Nakalimutan ko. Mahal din kasi yan. Tag $80 ang maliit. Ito, nagagandahan ako dito. Ito. May mga Santa na red. Ganyan ang itsura niya pag malayo. Pag malapit, ilapit natin kay Bibi Horsey. Ilapit natin kay Bibi Horsey. Kung hipachoy Bibi Horsey. Kung hipachoy.